Đoạn phim này nói về bạo hành tình dục trẻ em và có thể gây ra những cảm xúc mạnh mẽ cho một số người. Xin hãy cẩn trọng khi xem. Nếu quý vị hay người quen của quý vị bị ảnh hưởng bởi bạo hành tình dục trẻ em, quý vị không phải là trường hợp duy nhất. Quý vị có thể tìm thấy danh sách các dịch vụ hỗ trợ tại childsafety.gov.au. Là người Úc, chúng ta đều muốn giữ an toàn cho trẻ em và thanh thiếu niên. Chiến lược quốc gia nhằm ngăn ngừa và đối phó với nạn bạo hành tình dục trẻ em là một khung quốc gia để bảo vệ trẻ em và thanh thiếu niên khỏi nạn bạo hành tình dục trẻ em và để hỗ trợ các nạn nhân và những người sống sót. Đây là chiến lược đầu tiên trong lĩnh vực này tại Úc. Chiến lược quốc gia này là một khuyến nghị chủ chốt của Ủy ban điều tra quốc gia về những phản ứng của tổ chức đối với nạn bạo hành tình dục trẻ em và đáp ứng khoảng 100 khuyến nghị của Ủy ban. Chiến lược tập trung vào việc ngăn ngừa bạo hành tình dục trẻ em trên khắp nước Úc, bao gồm các tổ chức bên trong gia đình và trên mạng. Văn phòng Quốc gia về an toàn trẻ em đang thực hiện chiến lược quốc gia này và đang đưa ra một số biện pháp chính. Các cơ quan chính phủ Úc khác, cùng với các chính phủ tiểu bang và địa hạt, cũng đang đưa ra các biện pháp theo khung chiến lược quốc gia. Chiến lược được thiết kế cho tất cả mọi người và được phát triển qua quá trình tham vấn với một số lượng rộng khắp các bên liên quan, bao gồm các nhóm ưu tiên chiến lược quốc gia. Các nhóm này bao gồm trẻ em, thanh thiếu niên và các mạng lưới hỗ trợ cho các em. Các nạn nhân và những người sống sót sau bạo hành tình dục trẻ em, cùng những người bênh vực họ, người thổ dân và người dân đảo Torres Strait. Các cộng đồng đa văn hóa và ngôn ngữ, người khuyết tật, cộng đồng LGBTQIA+, và những người thuộc các cộng đồng khu vực xa xôi và hẻo lánh. Chiến lược quốc gia sẽ kéo dài từ năm 2021 đến năm 2030 và sẽ bắt đầu với 2 kế hoạch hành động. Kế hoạch hành động quốc gia đầu tiên và kế hoạch hành động liên bang đầu tiên. Các kế hoạch hành động kế tiếp sẽ được xây dựng trên tiến trình của kế hoạch đầu tiên và giải quyết những ưu tiên mới, xu thế mới và bằng chứng mới về những gì có hiệu quả. Chiến lược quốc gia sẽ bao gồm các biện pháp tập trung vào 5 chủ đề: giáo dục và xây dựng sự hiểu biết về an toàn cho trẻ em, hỗ trợ và trao quyền cho nạn nhân và những người sống sót sau bạo hành tình dục trẻ em, giúp trẻ em và thanh thiếu niên đã có những biểu hiện tính dục có hại, chấm dứt nạn lạm dụng tình dục trẻ em, và hiểu thông tin và dữ liệu về an toàn cho trẻ em. Mỗi biện pháp này sẽ được dựa trên nghiên cứu, bằng chứng và dữ liệu và được thiết kế an toàn về mặt văn hóa, được dựa trên những tri thức liên quan đến tổn thương và dễ truy cập. Tất cả trẻ em và thanh thiếu niên đáng được bảo vệ và được an toàn. Và chiến lược quốc gia là một sáng kiến sẽ giúp ngăn ngừa và đối phó với nạn bạo hành tình dục trẻ em tại Úc. Quý vị có thể tìm hiểu thêm về chiến lược quốc gia và công việc của Văn phòng Quốc gia tại childsafety.gov.au.